Xin giới thiệu bà con, đây là cái bộ máy guồng quạt nước tạo oxy Duy Thắng do công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất máy quạt nước tạo oxy Duy Thắng lắp đặt sản xuất đấy ạ. Bà con coi, đấy, rất là đẹp. Thế bà con có nhu cầu mua hay lắp đặt máy guồng quạt nước tạo oxy hay máy sục khí, đầu sục khí AT50, AT65, AT80 hay các loại to nhỏ, chúng tôi có hết ạ. Dây sục khí oxy đầy đủ có hết đấy ạ. Máy guồng, máy tạo sóng 2 tầng, máy tạo sóng biển, máy guồng đa năng Duy Thắng, máy guồng 2 cánh, 4 cánh, 6 cánh, 8 cánh, 10, 12, 14, 16 cánh. Bà con đặt bao nhiêu cánh chúng tôi làm được hết bà con ạ. Đấy. Đấy, bà con mà có nhu cầu cả sửa chữa máy guồng thì liên hệ công ty chúng tôi. Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất máy guồng quạt nước tạo oxy Duy Thắng, địa chỉ xã Thượng Vực, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội. Chúng tôi sẽ sửa chữa và bảo dưỡng miễn phí cho bà con nuôi trồng thủy sản. Đấy. Các bà con nào mà dùng cái máy guồng nó mà trong quá trình mua mua máy hay sử dụng máy thì nếu mà bà con mà bị hỏng hóc hay là lắp đặt nó không biết nắp hay gì thì bà con liên hệ công ty chúng tôi nhé. Nếu bà con mà không mua máy của công ty chúng tôi hay là mua của bất cứ một công ty nào mà không biết nắp hoặc là bị hỏng hóc hay là vấn đề về động cơ motor hộp số hay là gì đấy, bất cứ một cái gì về máy guồng hay là máy tạo sóng hay là máy sục ấy thì cứ liên hệ với công ty chúng tôi sẽ đảm bảo là sửa chữa cho bà con miễn phí. Đấy. Cho dù không mua công ty chúng tôi cũng bảo dưỡng và sửa chữa miễn phí cho bà con nhé. Bà con yên tâm. Liên hệ cả số điện thoại là 098 247 3252 hoặc là 091 49 49 170. Đấy. Đây là cái giới thiệu bà con, đây là cái bộ guồng là 9 cánh quạt, chạy động cơ là 2,2 kW, điện một pha. Đấy. Giới thiệu cho bà con đây là cái guồng 9 cánh này, điện 2 kg 2 một pha, chạy tốc độ là 85 vòng trên 1 phút, gồm có 4 cái phao thuyền và dài là 6 mét. Động cơ và hộp số được để ở trên bờ. Đây ạ. Ra hai đầu trục nhưng mà đây để trên bờ chỉ dùng một đầu trục thôi. Nếu mà bà con mà muốn chạy 18 cánh hay là 20 cánh thì làm mỗi bên 8 cánh hay mỗi bên 10 cánh hay là mỗi bên 15 cánh tùy bà con, tùy theo công suất và tùy theo cái diện tích ao của mình. Đấy. Thì mỗi bên khoảng như này là nếu mà muốn chạy 18 cánh thì ta sẽ làm thêm một dàn nữa là 9 cánh, mỗi bên là 18, mỗi bên là 9 cánh là 18 cánh một dàn, chạy động cơ khoảng tầm 3 kW, điện 3 pha hoặc một pha cũng được. Đây là một pha nhé bà con nhé, 85 vòng trên phút. Đấy. Tiết kiệm điện bà con ạ, mỗi 1 tiếng đồng hồ là hết một số điện bà con ạ. Đây tôi giới thiệu bà con này, tiết kiệm điện ở cái này. Đây, bà con có thể mua cái thiết bị vật tư như cánh quạt hộp số của chúng tôi về hay là cái động cơ hay là các cái phao kìa, các bà con tự làm lấy cái bộ guồng cho nó rẻ này, dài này, khỏe này, đẹp này, bền này. Đấy, các ưu điểm là rẻ này, bền này, đẹp này, khỏe, dài. Dài ngắn là do bà con muốn dài ra để chứa thật nhiều cá hay gì là dòng rất là lớn gì đấy thì bà con thể mua cái guồng, mua cái cánh của chúng tôi này, mua cái con năn này, mua cái phao này. Nếu bà con mà có điều kiện thì mua phao, không có điều kiện thì mua cái can này. Cái can thì có mấy chục nghìn cái can thôi là rẻ. Cái phao này là mấy trăm nghìn rất là đắt nhưng mà chạy được cái nó ổn định, nó đứng im máy, nó cân bằng mà nó đẹp, rất là đẹp nhé. Đấy, trục các đăng này. Đấy. Các còn cái típ nước các thứ đây thì bà con có thể mua bất cứ ở đâu trên đất nước Việt Nam này nhé. Bà con mua cái hộp số đây, đây cái hộp số này chạy được tầm 8 năm nay rồi, rất là bền. Đấy, hộp số của hãng Sông Công Thái Nguyên. Và động cơ đây, động cơ một pha đây, 2 kg 2 này, chạy 6 7 năm rồi, không làm sao, rất là bền, chạy tiết kiệm điện nhé. Mỗi 1 tiếng đồng hồ là hết một số điện bà con ạ. Đấy. Đây, bà con làm cái bộ này cho tiết kiệm điện là làm như này. Cái bu ly của cái hộp số là cái bu ly này là cố định của nó là bu ly 20 nhá, 20 này. Đấy là nó có sẵn ở hộp số rồi này. Còn bây giờ bà con muốn nó tiết kiệm điện và nó mát động cơ thì bà con lắp cái bu ly của cái động cơ đây này, bu ly của cái động cơ này, cái gọi là bu ly chủ động nhá. Truyền tải sang cái này là bu ly số 10 thì nó sẽ ra tỷ lệ là khoảng rơi vào 85 đến 87 vòng trên phút. Đấy. Tốc độ của động cơ này là 1450 vòng trên phút. Đấy, còn cái tỷ lệ của cái hộp số này của nó là 11:1. Tỷ lệ 11:1. 11 có là 11 10 vòng, 10 vòng. 10:1. Đấy.
thì nó rơi vào tầm khoảng 85 đến 87 vòng hoặc 90 vòng khoảng tầm đấy. Trên 1 phút thì là nó sẽ mát máy và nó tiết kiệm điện. Đấy. Bà con cho ăn sâu cánh quạt xuống, ăn cứ ngập tầm khoảng 5 đến 7 cm, ngập sâu cánh quạt xuống thì dòng rất là lớn. Nó quay nó không bông nước mạnh lên nhưng mà nó dòng rất là lớn và nó đảm bảo đủ thông số kỹ thuật về hàm lượng oxy hòa tan là 85 vòng trên phút. Bình thường là 78 vòng đến 80 vòng là ok, nhưng mà đây đặt là 85 vòng, 85 vòng là ok rồi, là đẹp rồi. Đấy. Bây giờ tôi sẽ bật cho bà con lên bà con xem nhé. Quên chưa bật. Đây. Chúng tôi có cả cái máy cho cán tự động này bà con này, máy cho cán tự động loại 2 bao, 3 bao, 4 bao cũng có này. Và cái máy tạo sóng 2 tầng kia, 2 tầng, gọi là 2 tác dụng đấy, 2 tầng, một tầng là tạo oxy, tốc độ nhanh quay 140 vòng trên phút và một tầng là tạo sóng biển. Đấy. Rất là khỏe. Một cái máy tạo sóng 2 tầng kia sức chứa tầm 80 tấn cá. Nắp chỉ một ao thôi. Một ao một máy thôi, một ao tầm khoảng 2-30 mẫu. 2-30 mẫu thoải mái ok. Và máy guồng đa năng này, máy tạo sóng biển này. Đây guồng 4 cánh 6 cánh đầy đủ hết nhá bà con nhá. Đấy. Bây giờ tôi bật cho cái này bà con xem này. Đấy. Máy chạy rất là êm, nhưng hộp số rất là êm. Đấy, bà con xem. Rất đơn giản, bà con có thể mua các cái cánh quạt của chúng tôi và cái phao hay là cái can cho nó rẻ đi. Cái phao được, phao có điều kiện để bà con mua cái phao. Đấy, bà con về bà con nào để cho nó rẻ. Đây hộp số này. Đấy. Dòng rất là lớn bà con này, đó thấy chưa? Cánh quạt rất là sâu, tầm 5 cm và khoảng tầm 3 lỗ, hơn 3 lỗ đấy.